Ui. Ơ. Hết rồi. À đây còn. Eo ơi, mùi ghê thế. Hiện tại thì mình đang có mặt ở trước di tích Động Nhị Thanh. Và hiện tại là tầm khoảng là 17 giờ và hiện tại là đã đóng cửa và bọn mình đã đến trễ. Nhưng mà trong lúc mà mình chờ xe để đi đến Động Tam Thanh thì mình có một cái câu chuyện về Động Nhị Thanh mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn. Đây là câu chuyện mà mình tìm hiểu được nha. Các bạn có biết tại sao nó lại là Động Nhị Thanh? Nhị Thanh ở đây nghĩa là gì? Thì nó sẽ gắn với một cái nhân vật tên là Ngô Thị Sĩ. Thì ông này là một nhà sử học, một nhà văn và một nhà thơ sống dưới thời chúa Trịnh. Thì năm 1777 thì ông được bổ nhiệm làm đốc trấn. Mọi người cứ hiểu đơn giản thì nó sẽ là như thị trưởng thành phố ấy của ở Lạng Sơn. Thì sau đấy thì ông đấy có tìm kiếm được cái hang động này và ông đấy cho người cải tạo lại để trở thành một cái nơi mà người dân có thể đến để vui chơi giải trí ấy. Đó. Thì quê của ông này thì làm ở làng Tả Thanh Oai, huyện Thanh Oai. Hiện nay thì là thuộc thành phố Hà Nội. Thì trong cái tên của quê hương ông đấy là có hai chữ Thanh thì là Nhị Thanh. Tả Thanh Oai với cả Thanh Oai ấy, thì ông đấy tự đặt cho mình là Nhị Thanh cư sĩ. Và để tưởng nhớ cái quê hương của mình ấy và để đặt tên cho cái hang động mà ông đấy tìm kiếm cũng như là chính do ông đấy cải tạo thì ông đấy đặt tên là Động Nhị Thanh. Ô tô đỗ ở đây nghe. Không ạ. Đi cửa này ạ. Đi qua cửa kia sang bên cạnh. Hiện tại thì bọn mình đang ở khu di tích là ở khu danh thắng Nhị Thanh, Tam Thanh. Tam Thanh ở đây không phải là như cái động Nhị Thanh vừa nãy. Tam Thanh ở đây nghĩa là ban đầu chùa này thì thờ đạo giáo. Thì trong đạo giáo thì có 3 vị Thanh là Ngọc Thanh, Thượng Thanh và Thái Thanh. Sau dần thì Phật giáo du nhập vào Việt Nam cũng như là những cái tín ngưỡng văn hóa khác. Ví dụ như tín ngưỡng văn hóa truyền thống thờ thánh của người Việt Nam thì chùa này sẽ thờ cả đạo giáo, cả Phật giáo, cả tín ngưỡng thờ thánh của người Việt. Và một điều đặc biệt của chùa Tam Thanh này là chùa nằm ở trong hang động luôn. Không, cái kia chỉ là cái cổng thôi nha. Còn chùa là chùa bên trong hang động luôn. Đây này, đây là bàn thờ của ông Ngô Thị Sĩ, là cái ông mà đã đặt tên cho động là Động Nhị Thanh á, là cái ông mà đã khám phá như nãy mình đã có nói. Thì ở đây mọi người sẽ thờ ông đó. Ui, đẹp. Ui, đẹp thật sự luôn ấy. Có cá luôn. Hùng vĩ phết đấy. Trong này mát nha. Rất là kiểu hùng vĩ. Nước chảy đá mòn là có thật. Đây là Thái Thượng Lão Quân, là một trong 3 vị Tam Thanh. Ui, hang động Sơn Đòn ấy. Ấy, hay thử lên chỗ này trước đi, cẩn thận nha. Ở đây mình thấy có một cái hang, nói chung là tối nhưng phía cuối có ánh sáng. Và bọn mình quyết định trải nghiệm thử.
Mình bật lát. Đây, nó vẫn có bậc thang, chắc chắn là có lối đi thôi. Đây. Ôi dồi. Ui, con gì đấy? Có con gì ấy? Nó cũng cụt. Không, chỗ này. Ui, con rơi hay con gì ấy, Quang ạ. Vậy? To lắm. Đâu? Em nhìn thấy không? Không. Ui, chữ gì đấy? Ây da. N-I-O-T Forever. Ây da. Đây có tin cốt cơ, số 3 này. Đây chỗ này có. Ui đây đây, đây. Rơi con tí Quang ạ. Anh không thấy. Chỗ này. Đấy, thấy không? Ờ. Em nhìn bằng mắt đấy, đừng nhìn bằng cam. Củ nó vừa bay đấy đúng không? Ừ. Ui. Bắt đầu dốc rồi đấy. Ui, dốc lắm luôn đấy. Trơn. Ôi. Có đường lên nữa này. Ừ. Lên được trên nóc luôn đấy. Nhưng mà lên đây hơi ướt đấy. Cẩn thận có ướt nhiều ấy. Đây có vẻ chắc là điểm cao nhất nhỉ? Khả Của năng. cái pub. Nhưng nãy thấy có nhiều cầu, nhiều hướng lắm. Ý thức ở đâu? Nam Va. Vai. Đây thì mình xuống vào cái hang này luôn. Ồ, thấy cửa cổng này. Ngồi ra tổ một cái nhìn thì hay. Có khi nào. Cũng có ý. Ừ. Vì nãy ở kia nó ghi là khu danh thắng Nhị Nam mà. Khóa rồi. Nhìn được này này. Ui. Sao khai đấy. Lên nữa à? Thế nữa hay không? Đi. Đấy. Nhiều vậy. Thế rồi. Đi vòng. Vòng này khá lạ nha. Ui, nước nha.
Mình vừa khám phá xong động Tam Thanh thì mọi người thấy cái núi đằng xa kia không? Nó sẽ là núi nơi có nàng Tô Thị và thành nhà Mạc. Bây giờ hãy cùng mình khám phá những cái địa điểm đấy nhé. Không có biển thông báo đây là di tích gì, nhưng mà bọn mình có hỏi người dân xung quanh thì đây là lối lên thành nhà Mạc. Giờ hãy cùng bọn mình khám phá. Thành nhà Mạc chỉ tầm khoảng 200 bậc thang thôi, khá là ít. Bảo sao người ta hay đi tập thể dục. Yeah. Mỗi ngày người ta già trẻ lớn bé đều leo lên leo xuống ở đây để rèn luyện sức khỏe. Nên là mọi người đến Lạng Sơn mọi người không bao giờ thấy người Lạng Sơn bị ốm nha. Đó là mình chưa thấy. Ủa nhưng mà yên tĩnh chill chill ha. Rồi. À, một điều đặc biệt là những cái kết cấu này là người xưa nhà Mạc họ dùng, mọi người biết dùng cái gì để dính những cái khối đá này lại với nhau không? Thay vì dùng những cái kết liệu dính thông thường thì họ dùng kết liệu dính, chất liệu kết dính trộn với mật ong và đường mía để cho nó chắc chắn hơn, và nó tồn tại đến ngày nay luôn. Thì thành nhà Mạc này là đây là một cái kiểu tường thành của nhà Mạc. Đi tiếp. Nào thấy thành thì nói tiếp. Ui. Cả cái không gian rộng lớn này, khoảng đất trống này chính là thành nhà Mạc. Thành nhà Mạc thì được xây dựng tại, nói chung là sẽ áp vào 3 cái vách núi. Đây là vách núi ngọn núi thứ nhất này. Đó, dài như này. Đây là núi thứ hai này. Ở đây núi thứ ba. Và chỉ hở đúng một hướng là cái hướng mà cái cổng vào vừa nãy bọn mình vào. Hở một hướng ra thì vừa công dễ mà vừa thủ dễ luôn. Địch công mà nhá thì mình thủ ngay hướng đấy, mình không cần phải thủ ở các hướng khác nữa. Nhưng mà cuối cùng thì về sức mạnh quân sự thì sức mạnh của vua Lê kết hợp với chúa Trịnh thì rất là áp đảo, và thành nhà Mạc thất thủ nên là tan hoang hết luôn. Và còn đúng mỗi cái di tích là cái cổng thành. Hiện tại thì mặt trời cũng đã lặn rồi, trăng bắt đầu lên rồi. Nhưng mà mình còn một địa điểm cuối là nàng Tô Thị, và bây giờ bọn mình sẽ khám phá. Con đường mòn khá là tối, nhưng mà vì đã hứa với các bạn là sẽ khám phá trong vlog lần này nên bọn mình đi nốt. Có thể đây là lần cuối các bạn sẽ gặp lại mình. What the hell? Ôi rồi, tí xuống dưới mình sẽ chỉ các bạn cái đường lên, cách để nhận biết cái đường này. Tại nó một con đường mòn thôi, nó thế là không đi cột cờ nữa đấy. Cột cờ phai vệ ấy. Đúng, đường mòn mà. Đường mòn anh ấy bảo là lắm. Sắp đến rồi mà. Ui, có thủy tinh đấy. Cảm giác tôi lên núi. Ừ, thì cái đấy nó ở trên núi mà. Đúng rồi. Có đường đi tiếp không? Có. Đúng rồi. Ui, sắp đến đỉnh rồi. Má, xuống mấy quỷ. Chắc anh cũng phải thêm tí đèn. Từ từ. Bắt đầu hiểm trở rồi đấy. Không phải không vậy. Sao mà đường có thể khó đi như thế? Thì nó trên đỉnh núi mà. Thật á? Ừ. Ừ. Mình phải vượt qua chính mình, cái này không bằng yên tử được. Mà mình khó đi luôn à nữa. Đây này, bậc bằng phẳng cái này. Ui, đây có cầu thang luôn này. Cố lên. Này, cầu thang này. Ui. Thế là? Hết rồi. À đây, còn. Eo ơi, mùi ghê thế. Vậy. Đi tiếp thôi. Mọi nỗ lực sẽ phải được đền đáp bằng phần thưởng xứng đáng. Có khi nay mình lên được phòng suite chính là phần thưởng trước đấy.
Rồi. Khoai. Ừ. Phùi vậy. Ui. Mình đang lên núi. Lên đến đỉnh rồi. Đâu, vẫn còn mà. Đấy, ngay đây rồi. Đi lên nốt là đến đỉnh rồi. Ôi rồi. Đúng không? Anh có chắc là núi ở đấy không? À, có chắc là Nàng Tô Thị ở đỉnh núi không? Nó ở đỉnh núi mà. Trong truyền thuyết nó cũng ghi ôm con ra đứng mà. Mình cố tiếp không? Đúng rồi. Nốt này. Mình không biết trốn như nào ấy. Ui, anh nghe tiếng người. Em nghĩ nó đã chưa đặt nói chứ là đường phố như này. Nói đâu thương mại hóa đâu. Ấy, anh nghe thấy tiếng người bên này này. Em nghe thấy không? Có. Đấy, nghĩa là có người ở trên. Ôi, hình như anh thấy cái gì đấy. Ôi, đây có khi nào mà mình đã đi qua Nàng Tô Thị rồi không? Mát vậy. Đấy, người ta đang ở dưới này. Em nghĩ là mình nhập đường rồi. Hay lắm. Hiện tại thì bọn mình đã leo lên được, nói chung là một trong 3 cái núi vừa nãy mà bọn mình có nhắc đến. Thì căn bản là do tối rồi ấy. Có thể là bọn mình đã đi qua Nàng Tô Thị hoặc là Nàng Tô Thị vẫn còn ở trên kia như nào đấy. Theo của anh thì bảo là nó cũng không xa đâu. Ừ. Đi cũng cao. Có thể là bọn mình đi nhầm đường hoặc là bọn mình đã tối quá nên bọn mình bỏ qua rồi ấy. Nhưng mà dù gì thì đã đến đây thì mình sẽ kể cho các bạn nghe câu chuyện về Nàng Tô Thị này. Cái di tích này thì nó là cái đá hình người mẹ ôm đứa con. Thì nói chung nó sẽ tượng trưng cho cái sự trung thủy, son sắt của người phụ nữ. Nhưng mà đầu đuôi câu chuyện đấy ra sao thì là như này. Ngày xưa tại một cái ngôi làng nọ có 2 anh em là Tô Văn và em gái là Tô Thị. Thì trong một lần 2 anh em chơi với nhau thì Tô Văn đã ném đá vô tình trúng đầu em gái và khiến em gái chảy máu và ngất đi. Thì tưởng là em mình đã chết, thế là Tô Văn kiểu sợ hãi và bối rối quá nên đã bỏ ra đi biệt xứ. Thì vài năm sau Tô Văn trở lại cái vùng đất thì cái vùng đất đấy là Lạng Sơn ở bây giờ. Thì gặp một người con gái nết na, thùy mị. 2 người nảy sinh tình cảm với nhau và có với nhau một người con kháu khỉnh. Nhưng mà bi kịch xảy đến như thế này. Trong một lần mà Tô Văn chải tóc cho vợ thì đã thấy một cái vết sẹo ở trên đầu vợ. Thì Tô Văn dặn hỏi vợ thì được nghe vợ kể là ngày xưa bị anh trai ném đá trúng đầu, không may bị nói chung là bị bất tỉnh, nhưng mà may cũng có hàng xóm và người dân cứu chữa và nhận nuôi. Đó, thế là Tô Văn nhận ra mình đã lấy em gái mình. Lại thêm một bi kịch nữa xảy ra. Thế là Tô Văn, sáng hôm sau thì Tô Văn nói dối vợ là triều đình triệu tập quân để đi lính ấy. Nói chung là gọi đi nghĩa vụ quân sự ở hiện tại ấy. Đấy. Thì nói dối vợ là như thế. Thì Tô Thị cũng chả hay biết gì về cái câu chuyện kia. Thì cũng nghĩ là chồng lo việc nước thì ở nhà đợi thôi. Thì xong, nói chung là rất nhiều năm sau Tô Văn vẫn không trở về. Đấy, vì đã mang những cái nỗi đau về, nói chung rất là bi kịch nên là mãi mãi không trở về. Còn Tô Thị thì hàng ngày bồng con ra trên núi, ngọn núi cao nhất, đây là cái núi này để ngóng chờ một ngày chồng sẽ trở về. Nhưng mà năm rồi ngày qua ngày thì Tô Văn mãi không trở về, nên là trời thương cảm cho cái số phận nghiệt ngã này nên là hóa đá 2 mẹ con luôn. Đấy, từ đó thì có một cái cục đá nó hình dáng như một người mẹ bồng con thì nó gọi là đá trông chồng Hòn Vọng Phu, hay ở đây là Nàng Tô Thị. Đấy, cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện. Cái câu chuyện này thì thực ra là nó sẽ có rất nhiều dị bản ở trên mạng hoặc là mọi người tìm kiếm thông tin, nhưng đây là cái thông tin mình tìm được. Đấy, mong là nó hữu ích mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Giờ mệt quá, chắc là bọn mình sẽ đi xuống thôi. Đi về khách sạn nghỉ ngơi tí. Ôi bạn ơi!
Ui, nhiều mạng nhện hết. Ở đây có đèn nhưng người ta không mở nhá. Ừ. Mẹ đêm đi quả này cũng kinh dị phết đấy. Trông không có thấy điểm kết thúc luôn đấy. Có thể các bạn chưa biết, bây giờ bọn mình đang xuống 18 tầng địa ngục. Em tưởng anh đang bảo chúng ta đang đi vào. Lý quá mệt để đi làm. Bọn mình mới từ nàng Tô Thị trở về, giờ chắc bọn mình sẽ đi ăn tối. Ở đây thì sẽ đa dạng các quầy. Này là kiểu các đồ hấp. Ví dụ như thế này. Mực hấp. Ở đây sẽ có hải sản. Ở đây là kiểu maki. Đây sashimi đấy. Bên này chắc là phở.